Xin chào mọi người, mình là Tuấn và hôm nay mình rất hào hứng để chia sẻ hành trình 8 ngày khám phá Ai Cập của mình. Từ những kim tự tháp hùng vĩ ở Giza, dòng sông Nin thơ mộng, những ngôi đền cổ kính ở Luxor và Aswan. Chuyến đi này là một cuộc phiêu lưu đầy cảm hứng. Mình cũng có chia sẻ những kinh nghiệm của mình tại các địa điểm tham quan xuyên suốt trong toàn bộ chuyến đi, nên mọi người đừng bỏ qua nội dung nào nha. Còn bây giờ, hãy cùng Lost One Mile thêm một dặm khám phá chuyến đi Ai Cập 8 ngày. Mình đi chuyến bay thẳng từ DC đến Cairo của Egyptian Air thì khoảng 10 tiếng bay. Đồ ăn trên máy bay thì gồm một bữa chính và một bữa phụ. Từ Việt Nam thì các bạn cũng có thể quá cảnh ở Doha qua Qatar Air hoặc là quá cảnh ở Dubai qua Emirates Airlines. Về vấn đề visa thì tụi mình dùng passport Mỹ, hoặc là bạn có visa của các nước lớn thì cũng có thể lấy visa on arrival. Đến sân bay Cairo thì sẽ có một cái bảng để mà chỉ chỗ bạn lại mua visa với giá 25 đô một passport. Ở Việt Nam thì bạn cũng có thể gửi hồ sơ xin visa đến đại sứ quán Ai Cập. Trước khi đáp máy bay thì các bạn nhớ điền thông tin của mình vào cái form nhập cảnh này. Lúc mình đi thì tỷ giá 1 đô là bằng 48 pound Ai Cập, là 25.000 đồng Việt Nam. Về SIM thì mình mua trước và setup eSIM qua Holafly với Unlimited Data. Thì hãng này có bán theo số ngày, mình mua 10 ngày thì hết 40 đô la. Bạn cũng có thể mua tại sân bay Cairo với khoảng 15GB thì khoảng 25 đến 30 đô la. Sau khi setup eSIM xong thì bạn nhớ bật data roaming để cho SIM nó hoạt động ở Ai Cập nha. Điểm dừng chân đầu tiên trong hành trình đi Ai Cập này đó chính là Bảo tàng Ai Cập. Đây là một trong những cái bảo tàng lớn nhất thế giới, nơi trưng bày hơn 120.000 hiện vật và các kho báu của hoàng gia như các vị pharaoh. Ở trong đây thì người ta không có cho chụp hình cái mặt nạ hay là cái quan tài của vua Tutankhamun, nên mọi người hãy đến để mà tận mắt chứng kiến những cái hiện vật vô cùng quý giá này nha. Nếu mà bạn chưa có background gì về Ai Cập thì nên tham quan trước bảo tàng để mà tìm hiểu sơ về lịch sử cũng như là xem các hiện vật mà người ta đã khai quật được. Ở các địa điểm tham quan của các ngày sau thì chỉ có cảnh quan và kiến trúc thôi, không có các hiện vật như thấy ở bảo tàng. Thì ngoài hiện vật thì trong bảo tàng còn có các xác ướp gần như là nguyên vẹn và cách người Ai Cập cổ đại thực hiện ướp xác như thế nào. Chi phí tham quan bảo tàng thì khoảng 450 pound Ai Cập, tức là 9 đô la Mỹ. Sau khi tham quan bảo tàng thì mình sẽ về khách sạn check-in. Khách sạn mình ở tên là Amarante 4 sao, nằm ngay tại trung tâm Cairo, rất là nhộn nhịp và cũng rất là tiện, tại vì đi 50m đó là mình ra đường chính rồi, với đầy đủ các cửa hàng nè, quán ăn nè, cà phê, mở cửa tới 3 giờ sáng luôn. Tối hôm đó thì mình đi bộ ra đường để ăn đồ ăn local của Ai Cập như là kebab nè, và cũng như là trải nghiệm cuộc sống của Cairo. Các bạn đi thì nhớ đem theo khẩu trang nha, tại vì khói bụi xe dữ lắm. Còn có nhiều người ăn xin và một số người thì xin chụp hình với mình nữa, thì các bạn cứ bỏ đi hoặc là từ chối thôi. Các phương tiện tư nhân đi lại như là xe túc túc nè thì mình cũng không khuyến khích lại đi, tại vì nếu bạn không có người dân local để trả giá thì rất hay là bị chặt chém. Mình bắt đầu ngày thứ hai với một bữa ăn sáng tại khách sạn, thì sau đó mình bắt đầu khởi hành đi quần thể kim tự tháp Giza, đi cách Cairo khoảng 30 phút đi xe. Thì chi phí tham quan cho cái quần thể kim tự tháp này là 12 đô la. Hiện tại thì mình đang có mặt tại quần thể kim tự tháp Giza, bao gồm 3 kim tự tháp là của Khufu, Khafre và Mankara. Đây là quần thể kim tự tháp đã có niên đại hơn 4.500 năm. Bạn cũng có thể bỏ thêm 20 đô la để đi vào bên trong kim tự tháp. Thì cái này sẽ cho bạn trải nghiệm cảm giác bên trong kim tự tháp nó nhỏ như thế nào và cách người xưa sắp xếp kết nối các viên gạch bên trong kim tự tháp ra sao. Mình thì đi được đến 1/3 đến cái đoạn leo dốc phải đi ra, tại vì không gian nó nhỏ lắm, không khí cực kỳ khó thở luôn vì rất là nhiều người. Bạn phải đi trong cái tình trạng là khom cúi rạp người xuống đất nha. Bạn nên cân nhắc nếu mà mình có triệu chứng sợ không gian hẹp ha. Và một trong những trải nghiệm không thể bỏ qua khi đến Giza là cưỡi lạc đà quanh quần thể kim tự tháp. Từ trên lưng lạc đà mình có thể nhìn thấy toàn cảnh sa mạc với các công trình cổ xưa đứng sừng sững trước mắt. Bạn sẽ được chụp hình với toàn bộ chính kim tự tháp luôn, cùng với những chú lạc đà dễ thương nữa nha. Và chi phí tham quan để cưỡi lạc đà là khoảng 25 đô la. Sau khi tham quan xong thì mình dừng chân tại nhà hàng Nile Lounge Pyramid gần đó để mà ăn trưa. Thì nhà hàng này nằm ngay sát khu vực kim tự tháp luôn, vừa ăn vừa ngắm nhìn cảnh quan kim tự tháp và lại tiếp tục chụp những tấm hình tuyệt vời nữa nha. Rồi sau bữa trưa thì mình sẽ đến tham quan tượng nhân sư Sphinx. Đây là một trong những biểu tượng nổi tiếng nhất của Ai Cập. Tượng nhân sư có đầu người và thân sư tử, biểu trưng cho sức mạnh và quyền lực. Đầu của tượng được cho là có hình dáng của pharaoh Khafre, con trai của Khufu, người đã xây dựng kim tự tháp. Điểm dừng chân cuối cùng trong ngày là bảo tàng giấy Papyrus, nơi trưng bày và giới thiệu về quá trình làm giấy từ cây Papyrus.
một loại giấy cổ đại đã từng là phương tiện truyền tải văn hóa và kiến thức của người Ai Cập. Bạn sẽ được chứng kiến quy trình làm giấy papyrus, bắt đầu từ việc cắt và xử lý chúng để tạo ra các lớp giấy mỏng. Bạn cũng thể mua giấy tại đây để mang về. Còn mua làm gì thì tùy bạn lúc đó tỉnh táo cả nào nha. Mình thức dậy từ lúc 5 giờ sáng để chuẩn bị đi sa mạc. Do còn sớm nên đồ ăn đã được khách sạn phát để mang ăn trên xe, gồm có bánh mì nè, nước, juice và trái cây. Xe khởi hành đến New Valley, cách Cairo khoảng 370 km về phía tây nam. Đây là một vùng sa mạc cảnh sắc hoang sơ, nơi thiên nhiên hào quyện giữa cát và đá tạo nên những tuyệt tác kỳ vĩ. Điểm đến đầu tiên là sa mạc đen, nổi tiếng với hàng trăm ngọn đồi phủ một lớp bột sa thạch đen, dấu tích của những ngọn núi lửa đã tắt từ lâu. Đây là một trong những khung cảnh hiếm có và đầy ma mị. Sau đó thì mình dừng chân ăn trưa tại một nhà hàng địa phương. Ở đây thì có một mạch nước ngầm nữa để mình ngâm chân nè. Còn bạn cũng có thể là mang theo đồ tắm để mình tắm nha. Sau khi ăn trưa thì mình tiếp tục hành trình khám phá sa mạc bằng xe jeep. Đây là một phương tiện chuyên dùng cho địa hình cát. Cảm giác chạy tốc độ cao lướt qua những cồn cát khổng lồ thật sự là một cảm giác rất là phấn khích. Tiếp đó mình đặt chân đến sa mạc trắng, một vùng sa mạc có cảnh sắc kỳ lạ, chỉ có một màu trắng đơn sắc trải dài. Những mảng đá trắng lấp lánh giữa không gian sa mạc hoang sơ là mình ngỡ ngàng như lạc vào một thế giới khác. Ở sa mạc trắng có những cột đá hình dạng như cái nắm khổng lồ vậy á, trông như những tác phẩm nghệ thuật điêu khắc. Chỗ mình đang đứng ở đây là Crystal Mountain. Mấy tảng đá nó là crystal nên nó sẽ óng ánh dưới ánh nắng. Bạn cũng có thể cầm một ít đá mang về để làm kỷ niệm. Mọi người đi sa mạc ấy thì nhớ đem theo nhiều nước nha, như là kem chống nắng và kính râm nữa. Vì xe không có điều hòa, trời thì cực kỳ nóng. Mở cửa xe thì các bụi sa mạc sẽ bay thẳng vào mặt á. Chiều xuống thì mình về địa điểm cắm trại để mà ăn tối trước khi trở về Cairo. Cái hôm nay á, nếu mà có đi vệ sinh á, thì bạn sẽ đi ngoài sa mạc luôn nha, rất là gần gũi với thiên nhiên. Đến ngày thứ tư á, thì mình sẽ rời Cairo để đi đến Aswan, là một thành phố nổi tiếng với những ngôi đền cổ kính và cảnh đẹp thơ mộng bên dòng sông Nin. Sau khoảng 1 tiếng bay thì mình đã có mặt tại Aswan, được biết đến từ thời cổ đại là vùng đất của vàng. Aswan từng là trung tâm quan trọng của thương mại và giao lưu văn hóa giữa Ai Cập và các vùng đất khác ở châu Phi. Mình đến nhận phòng trên du thuyền 5 sao, nơi mình sẽ ở trong 3 đêm tới. Du thuyền không chỉ mang đến trải nghiệm nghỉ ngơi sang trọng mà còn đưa mình qua những kỳ quan nổi tiếng dọc trên dòng sông Nin. Sau khi ăn trưa và nghỉ ngơi trên thuyền, mình ghé thăm đền thờ nữ thần Isis trên đảo Philae. Đây là một trong những công trình được xây dựng từ thời La Mã, dành riêng cho nữ thần tình yêu trong thần thoại Ai Cập cổ đại, người được coi là biểu tượng của sự tình yêu, sự sinh sôi và sự che chở. Chi phí tham quan cho đền thờ này là 550 bảng Ai Cập. Vào buổi chiều thì mình sẽ đi thuyền đến làng của người Nubia. Đây là một cộng đồng dân tộc cổ đại ở miền Nam Ai Cập, với nét văn hóa rất là độc đáo. Ở đây thì có bán đồ thủ công của người Nubia làm. Bạn cũng có thể trả giá khi mua nha. Chi phí tham quan ngôi làng này là $25. Và kết thúc ngày thứ tư thì mình sẽ dùng bữa tối buffet trên thuyền. Nếu bạn yêu thích khám phá, dành chút thời gian buổi tối để dạo quanh khu chợ Aswan, thì nơi đây bán rất là nhiều món đồ thủ công mỹ nghệ và đặc sản của địa phương. Bắt đầu ngày thứ 5, từ sáng sớm thì mình đã khởi hành chuyến đi đến đền Abu Simbel. Đây là một trong những công trình vĩ đại nhất của pharaoh Ramses II, nằm gần biên giới Ai Cập và Sudan. Đền Abu Simbel là nơi bạn sẽ cảm nhận được sự vĩ đại và quyền lực của nền văn minh Ai Cập cổ đại. Đền chính được xây dựng để tôn vinh pharaoh Ramses II, với những bức tượng khổng lồ cao đến 20 mét. Bên cạnh đền của Ramses II là đền thờ nữ hoàng Nefertiti, nơi tôn vinh người vợ yêu dấu của ông. Chi phí tham quan đền Abu Simbel là $90. Và sau chuyến thăm đền Abu Simbel thì mình quay trở lại du thuyền và bắt đầu hành trình tiếp theo đi đến Kom Ombo. Trên thuyền thì mình sẽ có thời gian để mà thư giãn và thưởng thức bữa trưa. Khi đến Kom Ombo, điểm dừng chân đầu tiên là đền Sobek. Đây là ngôi đền độc đáo vì thờ có hai vị thần Sobek, vị thần cá sấu, và Horus, vị thần đầu chim ưng. Ngôi đền này từng là nơi các linh mục thực hiện các nghi lễ để bảo vệ người dân khỏi sự nguy hiểm của cá sấu sông Nin. Chi phí tham quan cho đền Kom Ombo là 450 bảng Ai Cập. Gần đền Sobek là bảo tàng cá sấu, nơi lưu giữ xác ướp cá sấu. Bảo tàng không chỉ trưng bày các xác ướp mà còn cung cấp thông tin về quá trình ướp xác cá sấu và vai trò của chúng trong tôn giáo và văn hóa Ai Cập cổ đại. Thì sau chuyến tham quan đền Sobek và bảo tàng thì mình trở về du thuyền để chuẩn bị cho buổi tiệc tối. Thì không có gì tuyệt vời hơn là kết thúc một ngày dài với bữa ăn ngon lành trên dòng sông Nin. Mình
mình sẽ bắt đầu ngày hôm nay với bữa sáng buffet trên du thuyền và tận hưởng không khí mát mẻ trên dòng sông Nin. Hôm nay thì mình sẽ có khoảng thời gian trống để mà thư giãn cho đến khi thuyền cập bến Luxor. Sau bữa ăn sáng, du thuyền tiếp tục nhổ neo và di chuyển qua kênh đảo Etna. Đây là một trong những trải nghiệm thú vị trên hành trình, đó là quan sát du thuyền đi qua hệ thống thang máy nước, nơi mực nước chênh lệch từ 5 đến 10 mét. Khi thuyền di chuyển chậm chậm qua kênh đảo thì mình có thời gian hưởng ngoạn khung cảnh tuyệt vời hai bên dòng sông Nin. Những ngôi làng, những cánh đồng xanh nước và những con thuyền nhỏ đánh cá tạo nên một khung cảnh rất bình yên. Ở đây thì cũng có một hoạt động buôn bán của dân địa phương trên thuyền rất là thú vị. Người bán và người mua sẽ trao đổi với nhau bằng cách là cho đồ vào bao ni lông rồi quăng lên thuyền. Người mua đồng ý thì bỏ tiền vào bao rồi ném xuống lại. Đến đầu giờ chiều thì tàu đã cập bến cảng Luxor và mọi người đi tham quan ngôi đền Luxor. Đây là một trong những ngôi đền quan trọng nhất của Ai Cập cổ đại. Nó được xây dựng vào thế kỷ 15 trước công nguyên dưới thời của pharaoh Amenhotep III. Chi phí tham quan cho ngôi đền này là 500 bảng Ai Cập. Ngôi đền có kiến trúc hùng vĩ với hàng cột lớn và các bức chạm khắc tinh xảo miêu tả các chiến công và nghi lễ tôn thờ. Đây là nơi thờ cúng thần Amun-Ra, một trong những vị thần quan trọng nhất trong tôn giáo Ai Cập cổ đại. Đền Luxor thì còn nổi tiếng với lễ hội Opet. Đây là một trong những lễ hội lớn nhất của người Ai Cập, tôn vinh mối quan hệ giữa thần Amun-Ra và Pharaoh. Trong suốt lễ hội thì các nghi lễ tôn thờ sẽ được tổ chức với sự tham gia của đông đảo người dân và du khách. Nếu bạn muốn trải nghiệm khinh khí cầu thì có thể dậy sớm từ lúc 4 giờ sáng để đi khinh khí cầu lên cao, ngắm nhìn toàn cảnh thành phố. Đây là một trong những trải nghiệm nổi tiếng tại Luxor, giúp bạn có cái nhìn bao quát hơn về thung lũng và các di tích lịch sử. Nhưng mà mình chọn không tham gia trải nghiệm này vì tối hôm trước có một sự cố lớn xảy ra với mình. Mọi người có thể xem câu chuyện đó ở video mình để trên góc màn hình nha. Thì chi phí để mà trải nghiệm khinh khí cầu là $125. Hôm nay thì mình cũng sẽ check out, không ở trên du thuyền nữa, nên sau bữa ăn sáng này mình sẽ về thu dọn hành lý thì tối ra sân bay mình về lại Cairo luôn. Địa điểm tham quan đầu tiên của ngày hôm nay đó chính là thung lũng của các vị vua. Đây là nơi an nghỉ của các vị pharaoh quyền lực trong thế giới Ai Cập cổ đại. Trong đó có một số vị pharaoh nổi tiếng như là Tutankhamun, Ramses, Seti. Thì thung lũng các vị vua là một khu vực nằm trên bờ Tây sông Nin, nơi chứa nhiều các lăng mộ của các pharaoh Ai Cập cổ đại từ thời Tân Quốc từ năm 1550 đến năm 1070 trước công nguyên. Đây là nơi ăn nghỉ của nhiều vị vua nổi tiếng như là Tutankhamun, Ramses II và Seti I. Thung lũng được chọn làm nơi chôn cất với sự an toàn và bí mật của nó và giúp bảo vệ thi thể của các pharaoh khỏi những kẻ trộm mộ. Thì chi phí tham quan thung lũng các vị vua là 750 bảng Ai Cập. Thì với cái chi phí này mình sẽ được tham quan 3 lăng mộ. Ngoài ra thì mình còn mua thêm vé vào lăng mộ của vua Seti I với giá 50 đô. Thì lăng mộ của pharaoh Seti I còn được biết đến với ký hiệu là KV-17. Đây là một trong những lăng mộ hoàng gia phức tạp và lộng lẫy nhất tại thung lũng các vị vua. Được xây dựng vào thế kỷ 13 trước công nguyên dưới triều đại thứ 19. Và nét đặc biệt của lăng mộ này chính là các bức tranh minh họa chi tiết và sắc nét từ những văn bản linh thiêng nhằm hướng dẫn linh hồn của các vị pharaoh trong hành trình vượt qua thế giới ngầm để mà tái sinh. Tiếp theo thì mình đến thăm đền Hatshepsut. Đây là một trong những đền thờ nữ hoàng Hatshepsut, một trong những nữ vương pharaoh quyền lực của Ai Cập. Đền thờ thì nằm dựa vào vách núi đá, nổi bật với kiến trúc tầng bậc độc đáo. Thì ngôi đền này được xây dựng để tưởng nhớ nữ pharaoh Hatshepsut, người đã trị vì Ai Cập trong gần 22 năm và được coi là một trong những nữ lãnh đạo vĩ đại nhất trong lịch sử. Ngôi đền được xây dựng theo kiểu bậc thang với 3 tầng chính, mỗi tầng được nối với nhau bằng các bậc thang rộng. Thì chi phí tham quan đền này là 440 bảng Ai Cập. Và điểm đến tiếp theo trong hành trình tại Luxor đó là đền Karnak, nơi thờ cúng các vị thần Ai Cập, đặc biệt là thần Amun-Ra, cùng với các vị thần như thần Mut, thần Khonsu. Đây là khu phức hợp tôn giáo lớn nhất Ai Cập, với hàng trăm cục đá khổng lồ và những chi tiết điêu khắc tinh xảo. Chi phí tham quan đền Karnak là 600 bảng Ai Cập. Thì đền Karnak nổi tiếng với 134 cột đá lớn, mỗi cột cao tới 19 mét, được chạm khắc tinh xảo với các biểu tượng tôn giáo và văn hóa Ai Cập. Sau khi tham quan đền Karnak, mình ghé thăm chợ Luxor, một trong những khu chợ sầm uất nhất trong thành phố. Ở đây thì bạn cũng có thể tìm thấy rất nhiều sản phẩm thủ công mỹ nghệ, từ trang sức đến các loại gia vị và hàng hóa truyền thống của Ai Cập. Kết thúc buổi chiều mình di chuyển ra sân bay và bay về Cairo, kết thúc hành trình tại Luxor. Sau khi đến Cairo thì mình check-in tại khách sạn Intercontinental 5 sao. Và sau bữa ăn sáng tại khách sạn thì mình có đi bộ dạo thành phố trước khi check out. Thì sau đó thì mình đã đến thăm thánh đường Muhammad Ali, hay còn được biết đến với tên là nhà thờ Alabaster. Đây là một trong những biểu tượng nổi bật của Cairo, được xây dựng vào thế kỷ 19 theo phong cách Ottoman. Chi phí tham quan thánh đường này là 550 bảng Ai Cập. Thì khi vào thánh đường này các bạn phải nhớ là phải mặc trang phục nghiêm chỉnh nha, không được mặc váy ngắn.
Cuối cùng thì mình tham quan chợ cổ ở Cairo. Đây là khu vực chợ cực lớn, bán đầy đủ hàng hóa thủ công mỹ nghệ, quà lưu niệm mang đặc trưng của Ai Cập. Đây cũng là nơi có cái cổng chợ được check-in siêu nổi tiếng. Và sau đó thì mình ra sân bay và bay về lại DC. Cái chuyến đi Ai Cập của mình giống như là một hành trình đi vào quá khứ vậy đó, nên mình chạm vào lịch sử và văn hóa sống động của Ai Cập, từ kim tự tháp Giza đến dòng sông Nin. Mọi khoảnh khắc nơi đây đều đáng nhớ, và mình hy vọng cái lịch trình này sẽ truyền cảm hứng cho các bạn để đi khám phá Ai Cập. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây và nhớ bấm like và subscribe để theo dõi các video tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.